Chào mừng tất cả các em đến với bài giảng điện tử vật lý. Dạ. Thì bài giảng hôm nay chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về con lắc đơn Pursuer. Nội dung chính chúng ta sẽ tìm hiểu nó gồm có 4 nội dung. Nội dung thứ nhất là thế nào là con lắc đơn. Thứ hai là khảo sát dao động của con lắc đơn về mặt động lực hạt. Thứ ba là khảo sát dao động của con lắc đơn về mặt năng lượng. Và thứ tư là ứng dụng của con lắc đơn trong việc xác định gia tốc rơi tự do. Ta cùng tìm hiểu thế nào là con lắc đơn. Thì trên hình đây là con lắc đơn. Như ta thấy thì nó gồm có một vật nặng khối lượng m gắn vào đầu một sợi dây có chiều dài l. Sợi dây này không giãn và đại đầu kia của sợi dây là được buộc cố định. Vị trí cân bằng là vị trí mà dây treo có phương thẳng đứng, nghĩa là trùng với phương của trọng lực tác dụng lên vật nặng. Ở vị trí cân bằng thì nếu con lắc đứng yên thì nó sẽ đứng tiếp tục đứng yên, và nếu nó chuyển động thì nó sẽ chuyển động qua lại quanh vị trí cân bằng. Như trên hình đây là con lắc đơn và dao động của nó. Thấy khi kéo nhạy của cầu cho dây treo lệch khỏi vị trí cân bằng một góc rồi thở ra thì con lắc sẽ dao động qua lại quanh vị trí cân bằng. Ở đây vị trí cân bằng đó là B, còn O và C là hệ biên của dao động của con lắc đơn. Tiếp theo chúng ta sẽ khảo sát dao động của con lắc đơn về mặt động lực hạt. Khảo sát con lắc đơn. Điều kiện để khảo sát đó là lực cản môi trường và lực ma sát là không đáng kể. Tải trọng chiều dương là chiều từ trái sang phải. Góc tọa độ là tại O. Và khi ấy, vị trí của vật được xác định bởi ly độ góc alpha, chính là bằng góc OCM, hay là bởi ly độ cong X bằng cùng OM và bằng L nhân alpha. Ta có ly độ góc alpha và ly độ cong X có giá trị dương khi con lắc lệch khỏi vị trí cân bằng theo chiều dương và ngược lại. Tiếp theo ta phân tích tác dụng của trọng lực đối với dao động của con lắc đơn. Thì trong khi dao động thì vật nặng M chịu tác dụng của hai thành phần lực, đó chính là trọng lực P và lực cản dây T. Như hình, đây chính là trọng lực P bằng mg và lực cản dây T. Thành phần lực P được phân tích thành hai lực thành phần, đó chính là Vn có phương vuông góc với quỹ đạo và Vt có phương tiếp tiến với quỹ đạo. Ta có lực cản dây T và lực thành phần Vn vuông góc với đường đi nên không làm thay đổi chuyển động của vật. Hợp lực của chúng sẽ là lực hướng tâm giữ cho vật chuyển động trên cung tròn. Chính thành phần lực Vt là lực kéo về đóng vai trò làm cho con lắc đơn chuyển động quanh vị trí cân bằng. Đây chính là thành phần lực Vt. Lực thành phần Vt này có giá trị là Vt bằng trừ mg nhân sin alpha. Dấu trừ này để thể hiện rằng Vt nó luôn ngược hướng với chuyển động, nghĩa là nó luôn hướng về vị trí cân bằng. Từ đây nói chung thì dao động của con lắc đơn không là dao động điều hòa khi biên độ góc lớn. Nhưng nếu ly độ góc nhỏ, alpha nhỏ hơn 10 độ thì khi đó sin alpha sẽ tương đương với alpha. Khi ấy lực kéo về có độ lớn tỷ lệ với ly độ góc alpha. Cụ thể là Vt bằng trừ mg nhân alpha và bằng trừ mg nhân h chia l.
Đó chính là lực đóng vai trò giống như lực lùm con lát lò xo dao động điều hòa. Cái này chúng ta đã học ở bài trước. Lực đàn hồi F bằng trừ co nhân x. Ta thấy thành phần có trong dao động điều hòa của con lát lò xo đóng vai trò giống như là thành phần lực, thành phần m r chia l ở con lát đơn. Từ đó ta suy ra rằng L chia R của con lắc đơn đóng vai trò như 10 chia co của con lắc lò xo trong công thức tính chu kỳ. Ta cùng tìm hiểu về các đại lượng đặc trưng cho dao động điều hòa của con lắc đơn. Thứ nhất đó là tần số gấp omega sẽ bằng can R chia L, trong đó R là gia tốc trọng lượng và L là chiều dài con lắc đơn. Tiếp theo là công thức tính chu kỳ T. Chu kỳ T được xác định bởi công thức T là bằng 2 pi chia omega và bằng 2 pi nhân can L chia R, và tần số công thức tính tần số F đó chính là F bằng 1 chia T và bằng 1 chia 2 pi nhân can của R chia L. Tóm lại, khi biên độ dao động nhỏ thì dao động con lắc đơn được xem như là dao động điều hòa với phương trình h bằng h0 nhân cos omega t cộng phi. Trong đó h0 chính là bằng L nhân alpha 0 chính là biên độ của dao động, và omega bằng can của R chia L chính là tần số gấp của dao động. Tiếp theo ta đi vào mục 3, đó là khảo sát dao động của con lắc đơn về mặt năng lượng. Chúng ta cùng quan sát sự biến thiên về năng lượng của con lắc đơn qua thí nghiệm mô phỏng. Sau đó chúng ta sẽ khảo sát dao động của con lắc đơn về mặt năng lượng. Động lực từ các con đa chấn loại các cầu tổng não, đa chấn loại cầu thế nào và đa chấn loại cầu cơ não. Ta thấy thế nào và động não liên tục biến thiên chuyển hóa lẫn nhau. Ví dụ vị trí cân bằng thì thế nào là không và động não cực đại. Còn khi ở vị trí biên thì thế nào cực đại và động não là không. Cứ như vậy chúng chuyển hóa lẫn nhau liên tục sau khi cơ não được bảo toàn. Chúng ta vừa xem qua sự biến thiên về năng lượng của con lắc đơn, đó là động năng thế năng và động năng liên tục biến thiên chuyển hóa lẫn nhau, còn cơ năng được bảo toàn. Chúng ta sẽ tìm hiểu một cách chi tiết hơn về năng lượng của con lắc đơn. Thành phần thứ nhất đó là thế năng, thứ hai đó là động năng, và tổng của chúng chính là cơ năng và một thế năng. Thì thế năng của con lắc đơn là thế năng trọng lượng của vật. Nếu chọn mốc thế năng ở vị trí cân bằng thì thế năng của con lắc ở ly độ gấp alpha là Ft là bằng mr nhân 1 trừ cos alpha. Như ta thấy thì ở vị trí biên thì thế năng đọt cực đại, còn ở vị trí cân bằng thì thế năng đọt cực tiểu và bằng không. Tiếp theo ta đi vào tìm hiểu về động năng.
Thì động năng của con lắc đơn được coi như là động năng của một vật. Nó được xác định bởi công thức W là bằng 1/2 mv bình. Ở vị trí biên, vì vận tốc là ở hai biên là bằng 0 nên động năng cũng bằng 0. Và ở vị trí cân bằng thì vận tốc cực đại nên dẫn đến động năng là cực đại. Ta đi vào một cơ năng. Thì cơ năng của con lắc đơn thì nó bao gồm tổng động năng và thế năng của nó. Cụ thể là W bằng WD cộng WT và bằng 1/2 mv bình cộng mrl nhân 1 trừ cos alpha. Nếu mà bỏ qua mọi màu sắc thì cơ năng của con lắc được bảo toàn. Định lực bảo toàn cơ năng này đúng đối với mọi ly độ gap alpha nhỏ hơn 90 độ. Như ta thấy thì lúc nãy đầu quan sát thí nghiệm thì thế năng và động năng liên tục chuyển hóa, nhưng mà cơ năng thì luôn luôn được bảo toàn. Chúng ta đi vào mục số 4, đó là ứng dụng của con lắc đơn trong việc xác định gia tốc rơi tự do. Thì để xác định gia tốc rơi tự do thì ta dùng một con lắc có chiều dài L để đo chu kỳ ở nơi cần kiểm soát. Khi mà có được chu kỳ và có được chiều dài của con lắc thì ta có thể suy ra được gia tốc tổng trường tại đó thông qua công thức R bằng 4 pi bình nhân L chia T bình. Công thức này được suy ra từ công thức tính chu kỳ của con lắc đơn. Lặp lại thí nghiệm nhiều lần với chiều dài L thay đổi, sau đó lấy trung bình có kết quả thu được, ta sẽ có được kết quả gia tốc tổng trường chính xác nhất tại vị trí mà ta đã đo. Tiếp theo các em đi vào bài tập củng cố. Câu thứ nhất, chọn câu đúng. Con lắc đơn bao gồm vật nặng M buộc vào một sợi dây treo chiều dài L. Hỏi khi tan khối lượng của vật nặng M thành M thì dao động của con lắc đơn sẽ như thế nào? Đáp án A là không đổi, đáp án B là tan và tan 2 lần, đáp án C là tan và tan cả 2 lần, và đáp án D là dỗm và dỗm cả 2 lần. Thì đáp án của chúng ta ở đây sẽ là câu A là không đổi. Ta biết là chu kỳ con lắc đơn là T là bằng 2 pi căn L chia R, nên chu kỳ này nó không phụ thuộc vào khối lượng. Nên khi mà ta thay đổi khối lượng của con lắc thì chu kỳ của con lắc sẽ không thay đổi. Tiếp theo, câu 2 đó là một con lắc đơn dao động với biên độ gáp nhỏ, chu kỳ của con lắc không thay đổi khi A thay đổi chiều dài con lắc, B thay đổi gia tốc tổng trường, C tăng biên độ gáp đến 30 độ và D thay đổi khối lượng lắc. Đáp án của chúng ta sẽ là câu D, thay đổi khối lượng con lắc. Khi mà ta thay đổi chiều dài hay là thay đổi gia tốc tổng trường thì chu kỳ của con lắc thay đổi, bởi vì T là bằng 2 pi căn L chia R. Khi mà ta tăng biên độ gáp lên đến 30 độ thì chu kỳ sẽ thay đổi, bởi vì lúc này con lắc không còn dao động điều hòa nữa. Ta nên nhớ rằng điều kiện để dao động điều hòa xảy ra đó là khi mà biên độ gap nhỏ, alpha nhỏ hơn 10 độ. Nhưng khi mà ta tăng biên độ gap lên thì dao động của con lắc sẽ không còn là dao động điều hòa nữa. Còn khi mà ta thay đổi khối lượng của con lắc thì nó sẽ không ảnh hưởng đến chu kỳ của con lắc. Bài giảng của chúng ta đến đây kết thúc. Hẹn gặp lại các em trong các bài giảng sau.